Văn phòng của bạn cần lắp máy chấm công, kiểm soát ra vào cho nhân viên trên các khung cửa nhỏ gọn, thẩm mỹ nhưng chưa tìm được thiết bị nào phù hợp. Thì giờ đây đã có giải pháp cho các bạn, chính là dòng máy chấm công nhận diện khuôn mặt, vân tay, thẻ từ Hikvision DSK1T 323 MBF VCAPS E1 với thiết kế siêu mỏng, nhỏ gọn, tối ưu cho cửa nhôm kính lắp đặt dễ dàng, gọn gàng và cực kỳ thẩm mỹ. Sản phẩm có các tính năng nổi bật như sau: nhận diện khuôn mặt nhanh chóng, chính xác. Vân tay trang bị công nghệ cảm biến điện dung, kèm theo đó là màn hình hiển thị 2.4 inch sắc nét. Hỗ trợ Wi-Fi, dễ dàng kết nối và quản lý từ xa. Vừa chấm công, vừa kiểm soát ra vào hiệu quả với công nghệ cấp nguồn qua các mạng PoE. Máy có dung lượng tối đa 1.000 khuôn mặt, 3.000 vân tay, 3.000 thẻ từ nên rất phù hợp cho các công ty tổ chức có quy mô vừa và nhỏ phổ biến hiện nay. Bộ sản phẩm đầy đủ sẽ có máy chấm công, giá treo tường, nguồn cấp, cáp và phụ kiện đi kèm. Liên hệ ngay phố công nghệ để được tư vấn và lắp đặt máy chấm công Hikvision này chính hãng, giá tốt nhất.